Xin chào mọi người, quay lại với cái kênh Tôi Đi Lên Cloud hôm nay nhé. Thì hôm nay mình sẽ xin quay lại với một cái phần chia sẻ, đó là cũng trên Microsoft Azure đó, nhưng mà chúng ta đã quen với cái việc là hồi xưa giờ chúng ta làm những cái hệ thống mạng ở nội bộ thì chúng ta đã từng chia VLAN là mạng ảo ở dưới, nhưng mà cái khái niệm ở trên Azure về mạng riêng ảo thì được Microsoft định nghĩa lại đó là VNet. Thì nó thực ra nó cũng giống là VLAN nhưng mà cái tên nó chỉ là VNet. Thì để hai cái VNet nó khác nhau về IP, khác nhau về subnet, làm sao nó liên lạc được với nhau, thì đó là cái bài lab hôm nay chúng ta sẽ đi qua và tìm hiểu. Ok, xin mời mọi người, chúng ta sẽ bắt đầu bài lab hôm nay nhé. Vậy thì để bắt đầu cái bài lab hôm nay thì chúng ta sẽ đầu tiên chúng ta cũng vẫn sẽ tạo một cái resource group. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo resource group nha mọi người. Resource group mình sẽ đặt tên là viết tắt resource group, đặt tên là VNet đi. VNet. Ok. Rồi, cái này mình để default nhá. Ok, tag không có gì hết. Ok, mình tạo luôn. Thì trong khi đó chúng ta sẽ chờ resource group nó đã xong rồi, đã tạo xong rồi. Resource VNet. Tiếp theo nữa, công việc tiếp theo nữa là chúng ta sẽ cái mô hình hôm nay mình sẽ lấy ví dụ. Thì trong cái mô hình bài lab này thì mình đang sử dụng một cái mô hình là hai cái vị trí địa lý khác nhau, một cái văn phòng ở thành phố Hồ Chí Minh là một subnet khác, là một cái VNet khác, một cái văn phòng ở Hà Nội là một cái VNet khác. Thì giống như cái hình cái mô hình mình chia sẻ ở đây thì mọi người đã thấy rồi. Đây là cái mô hình chúng ta sẽ làm bài lab hôm nay. Ok, vậy thì việc đầu tiên chúng ta sẽ làm gì? Việc đầu tiên là chúng ta sẽ tạo VNet cho văn phòng tại Hồ Chí Minh nhé. Ok, bây giờ chúng ta sẽ vào VNet, Virtual Network. Chúng ta sẽ tạo Resource Group. Ok, chúng ta vẫn chọn VNet. Thì bây giờ chúng ta sẽ chọn là VNet HCM. Ok, next. Bây giờ chúng ta muốn đặt cái dãy IP cho văn phòng thành phố Hồ Chí Minh mình là bao nhiêu thì chúng ta sẽ đặt nha. Ở đây mình sẽ đặt là 16 ha. 10.84 10.84.0 sạc 16. Ok, nó báo lỗi gì đây? Ok, tiếp tục. 10.84.0.0.16 lúc nãy nó bị lỗi là do cái bàn phím mình mới đổi nha, cái phím mới nó, cái vị trí nó thay đổi nên không sao. Ok, thì đây là cái dãy IP của văn phòng thành phố Hồ Chí Minh ha. Và cái văn phòng Hồ Chí Minh thì chúng ta có thể tạo nhiều subnet. Ví dụ bây giờ mình sẽ tạo nhiều subnet ở trong dãy IP này đi. Ví dụ như là các bạn có thể là subnet cho kế toán, subnet cho finance, subnet 1, 2, 3, 4 gì đó tùy ha. Bây giờ mình sẽ đặt sao cho dễ nhất nhé. Ví dụ như là subnet này là cái tên thôi nha. Ok, F4 đi.
Xin lỗi nha, cái bàn phím mới nên gõ đôi khi nó không được ok. Đây là cái subnet thứ nhất trong cái văn phòng thành phố Hồ Chí Minh nha. Ok, các bạn có thể là ghi là đặt tên là kế toán hay là gì đó tùy ha. Ok, tiếp tục. Mấy cái này chúng ta để đi mặc định hết nhé. Ok, S. Đây chúng ta đã có một cái subnet đầu tiên, chúng ta có thể tạo thêm một cái subnet thứ hai nữa, ví dụ như vậy. Gọi đi. Ok. Vậy thì chúng ta đã tạo xong một cái mạng ảo, một cái VNet cho văn phòng thành phố Hồ Chí Minh nhé, gồm có 2 subnet ở trong. Ok, next security, mấy cái này để default hết nhé, default hết, trước mắt là để default. Ok, next tab. Ok, chúng ta review lại ha. Ok, tạo. Vậy là xong cái phần việc tạo VNet cho văn phòng thành phố Hồ Chí Minh. Thì cũng tương tự như thế, bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái VNet cho văn phòng Hà Nội. Tương tự như thế thì bây giờ chúng ta cũng sẽ tạo một cái VNet cho văn phòng Hà Nội. Bây giờ chúng ta sẽ cũng làm tương tự như thế. Tạo VNet, chọn Resource Group, đặt tên là VNet. Ok, tiếp theo là đến IP. Đây là cái dãy IP RAM 192.168.1.0 đi, 16. Ok, rồi tiếp tục. Chúng ta add subnet ha, đây nó có cái default, chúng ta sẽ chỉnh lại cho nó cái tên, ví dụ như là .14 đi, .0. Ví dụ đây là văn phòng Hà Nội, là văn phòng về sale, ví dụ vậy thì chúng ta đặt một cái IP khác nữa ha. Ok, lưu lại. Rồi ở đây nếu các bạn muốn tạo nữa thì cũng được, mình có thể tạo một cái subnet 85, 86, 87 gì đó tùy các bạn ha. Rồi ok, mình demo một cái thôi. Ok, security default tạo. Ok, tạo luôn. Rồi chờ chút xíu, nó sẽ tạo xong nha. Thì sau khi tạo xong, chúng ta sẽ kiểm tra lại chúng ta đang có hai cái VNet, một cái VNet của văn phòng Hồ Chí Minh, một cái VNet của văn phòng Hà Nội. Cái công việc tiếp theo của chúng ta là chúng ta sẽ đi tạo cái subnet gateway cho từng VNet này ha. Ok, chúng ta vào subnet, chúng ta tạo subnet gateway subnet. Ok, gateway subnet thì đây là cái range của gateway subnet ha. Chúng ta để mặc định ha, trước mắt chúng ta để mặc định hết cũng được. Ok, lưu lại.
đây chúng ta đã có cái gateway subnet rồi ha. Ok, tiếp theo chúng ta cũng làm tương tự như thế cho văn phòng Hà Nội. Mình sẽ copy đi cho nó nhanh. Mình thông cảm nha, tại vì cái bàn phím mới nên gõ nó chưa có quen tay lắm. Ok, thì chúng ta cũng nhấn lưu luôn. Thì sau khi tạo xong thì chúng ta có thể xem lại ở trong cái phần VNet này, chúng ta đã thấy là đã có hai cái VNet đã được tạo xong. Thì công việc tiếp theo của chúng ta là tạo gì? Mỗi cái VNet thì nó phải có default gateway đúng không? Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi tạo cái default gateway nhé. Đây là Virtual Network Gateway, chúng ta chọn vào. Chúng ta cũng sẽ tạo. Bây giờ chúng ta sẽ tạo cái gateway cho văn phòng thành phố Hồ Chí Minh trước nha. Ví dụ như là ok. Ở đây là chúng ta tạo cái loại gateway là gateway gì thì chúng ta sẽ chọn luôn. Ví dụ như ở đây là chúng ta sẽ là cho nó là VPN đi để mặc định ha, VPN. Ok, ở đây có SKU, ở đây mình sẽ chọn cái basic thôi. Tại vì mình đang làm lab nên mình chỉ cần cái tối thiểu để nó chạy là được rồi. Basic. Ok, Virtual Network. Mình để default đi cũng được. Ok, SKU mình chọn basic, đủ để hoạt động demo thôi nha. Ok, bây giờ chúng ta tiếp tục ha. Chúng ta sẽ chọn mọi người lưu ý nha, tại cái region này á, nếu mà lúc đầu các bạn tạo cái VNet ở trong region nào thì bây giờ chúng ta sẽ chọn cái cái VNet ở region đó thì chúng ta mới thấy, còn không chúng ta phải tạo lại tạo mới cái virtual network nữa. Bây giờ chúng ta sẽ chọn là hồi nãy chúng ta sẽ chọn XUS đúng không? Bây giờ chúng ta sẽ chọn XUS thì lúc này ở đây virtual network chúng ta sẽ thấy, còn nếu mà chúng ta chọn qua một cái region khác đi, ví dụ như mình chọn một cái vùng khác đi, vùng khác thì ở đây chúng ta sẽ không thấy đúng không? Rồi bây chúng ta sẽ chọn là XUS ha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ chọn đi, vậy cái gateway này là của network nào? Gateway này là của HCM, chỉ cần click và chọn thôi đúng không? VNet HCM của mạng HCM. Public IP, public IP thì mình chọn new luôn. Dùng existing có không? New luôn đi. Rồi public IP address name, cái này cũng được, cũng được. Ví dụ như là HCM đi, VNet HCM đi. Ok. Availability zone thì chúng ta cần không?
hẹn giờ ha. Zone đi đến một đi, thôi mình chọn một thôi. Ok, ví dụ vậy. Rồi, tất cả những cái này chúng ta sẽ review lại nha. Ok, next tag, tag thì không cần đâu. Chúng ta review lại xem chúng ta còn thiếu sót gì không. Ok. Rồi, nhấn tạo. Rồi chúng ta chờ nha. Hình như cái gateway này nó chạy hơi lâu đấy. Gateway này nó tạo hơi lâu, tại vì khi mà tạo gateway là lúc đó chúng ta sẽ bị chạc phí đấy. Ok, mọi người chờ xíu nha. Bây giờ chúng ta có thể làm một cái ly cà phê. Chút xíu chúng ta sẽ tiếp tục. Cái việc tạo gateway nó cũng khá là lâu ha, nó chạy khá là lâu, nó vẫn chưa xong. Ok thì kệ nó, để nó chạy đó đi. Thì bây giờ chúng ta tranh thủ thời gian, chúng ta sẽ tạo cái gateway cho Hà Nội ha. Chúng ta lại chọn đúng cái là East US. Rồi chúng ta sẽ chọn là cái này cho VNet Hà Nội, gateway này cho VNet Hà Nội nhé. VPN new. Ok. Rồi chúng ta next step. Chúng ta review. Ok. Chúng ta nhấn tạo luôn. Rồi. Hai cái job đây vẫn đang chạy ha. Và chúng ta sẽ để nó chạy đi. Sau khi mà chúng ta đã thấy cái việc mà deployment nó đã success rồi đó, có nghĩa là chúng ta đã thấy kiểm tra, chúng ta vào cái virtual network gateway, chúng ta đã thấy là hai cái gateway nó đã được tạo ra một cách thành công. Vậy công việc của chúng ta bây giờ là gì? Là kết nối hai cái gateway này lại với nhau để chi? Để những cái máy tính, những cái thiết bị trong từng cái network nó sẽ giao tiếp từ bên đây, nó có thể giao tiếp được với bên kia và ngược lại. Ok, vậy thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Chúng ta sẽ vào cái gateway của Hồ Chí Minh. Chúng ta vào phần connection nhé. Rồi chúng ta sẽ add, chúng ta sẽ đặt HCM to Hà Nội. Ok, đây là cái tên VNet to VNet. Ok. Rồi đây first, chúng ta đang đứng từ Hồ Chí Minh và chúng ta connect đến Hà Nội thì chúng ta sẽ chọn là Hà Nội nhé. Ok. Nếu mà các bạn đứng từ đây mà các bạn chọn mà cái second virtual network gateway mà các bạn thấy nó chưa có hiện ra thì chúng ta nên chờ nha, chờ một tại vì cái phần tuy là nó chạy là deploy success rồi nhưng mà nó vẫn chưa có associate với lại cái phần gateway này, nên nếu mà bình thường mà khi mà chúng ta vào đây mà chúng ta chưa thấy hai cái gateway này, có nghĩa là nó chưa chạy, chưa xong thôi chứ không có gì hết. Còn bây giờ nó chạy xong rồi, chúng ta đã thấy, thì bây giờ chúng ta đã chọn cái Hà Nội, có nghĩa là từ điểm A qua điểm B. Đây là Hồ Chí Minh là điểm A, đi đến điểm B là Hà Nội nha. Đó. Và chút xíu từ Hà Nội thì mình làm ngược lại. Ok. Xe cây thì mình gõ đơn giản thôi, cũng không có gì hết, để cho hai bên nó bắt tay nhau thôi. Rồi ok, nhấn ok. Rồi tiếp tục chúng ta chờ chút xíu cho nó tạo xong cái connection đi hướng Hà Nội nha. Rồi
Rồi trong khi chờ nó đi, chúng ta tranh thủ chúng ta qua gateway Hà Nội, chúng ta lại vào connection, chúng ta lại add tiếp. Ở đây thì chúng ta sẽ đứng từ Hà Nội mà chúng ta đi HCM đó, cho nó cái tên cho nó dễ nhớ ha. Và chúng ta sẽ chọn cái gateway gọi là HCM. Rồi ok, xe gateway, hai cái xe gateway chúng ta nên đặt cùng cái nó gần như là cái code để mà bắt tay nhau khi mà quay VPN với nhau. Rồi ok, hai bên nên giống nhau nha. Ok, ở thành phố Hồ Chí Minh đã xong rồi, hôm nay chúng ta đang chờ Hà Nội. Chúng ta refresh lại một xíu nha. Loading, updating. Ok, chúng ta sẽ chờ là cái status của nó, mà nếu mà connected là ok nha. Chúng ta chờ xíu. Thì sau khi mà nó đã thành công hết rồi, đây bây giờ chúng ta sẽ thấy rất là rõ, đó là status của hai cái gateway nó đã connect được với nhau, có là nó đã thông suốt rồi ha, nó đã connect được với nhau. Đây là cái bước gọi là thành công rồi đó. Thì bây giờ chúng ta đi test bằng cách nào để thấy rõ hơn? Thì bây giờ mình sẽ đi tạo hai cái máy ảo, thậm chí là ba cái máy ảo ha. Ba cái máy ảo ở hai site. Ví dụ như site Hồ Chí Minh thì mình có hai cái subnet, mỗi cái máy ảo thì mình connect vào một cái subnet đó và ping tới Hà Nội và ngược lại ha, từ Hà Nội ping vào thành phố Hồ Chí Minh. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi tiến hành cái việc test đó ha. Ok, bây giờ chúng ta sẽ đi tạo máy ảo ha, virtual machine ha. Tạo máy ảo thì chắc là mọi người cũng không lạ lẫm gì nữa rồi, nó đơn giản thôi. Nhưng mà khi mà chúng ta đã tạo máy ảo, thao tác mà tạo máy ảo nhiều lần đó, bắt đầu chúng ta sẽ cảm thấy nó sẽ mất thời gian, và chúng ta lần ở những cái bài lab tiếp theo mình sẽ hướng dẫn mọi người, chia sẻ mọi người cái cách mà chúng ta sẽ tạo máy ảo bằng cái template, bằng cái công cụ là Azure Resource Management á. Cái đó thì nó sẽ nhanh hơn, bằng template, bằng file JSON á, sẽ nhanh hơn nhiều. Ok, ok, tiếp tục ha. Bây giờ chúng ta tạo máy ảo rồi, chọn máy ảo. Resource Group VNet VN, ví dụ như là VM trừ HCM trừ 01, ví dụ vậy. Ok. Ở đây mình cho cái máy này nó là Windows 11 đi, ví dụ vậy. Ok, Windows 11 mình cho nó là ok, để default luôn, không sao hết. Username nhớ nha, mọi người nhớ mấy cái gì này nha. Username để họ không nhớ là không đăng nhập được á. VM admin ví dụ vậy. Password ok. Rồi ok. Chỗ này chúng ta public outbound port cho phép, có nghĩa là chúng ta sẽ kết nối qua port 3389 nha, có nghĩa là remote desktop á. Rồi confirm, next. Mình kiểm tra lại cái máy nãy là Windows 11 đúng không? Rồi ok, OS disk mình test rồi, mình xài HDD rồi, không cần cái gì hết, không cần phải SSD, chỉ cho nó tốn tiền. Rồi tới cái phần network thì mọi người nha, lưu ý chỗ này ha, ở virtual network là VNet, đúng rồi nha. Nếu mà chút nữa chúng ta Hà Nội thì chúng ta phải chọn Hà Nội. Bây giờ chúng ta đang chọn cái máy ảo này, nó nằm trong Hồ Chí Minh thì chúng ta chọn VNet. Subnet đúng rồi ha. Public đúng luôn. Nick basic, allow port, rồi ok. Load balance không khỏi. Bây giờ chúng ta chỉ test thôi, chúng ta không có chạy dịch vụ gì mà cần bắt load balance hết. Update Windows không? Manual update đi cho lẹ ha. Rồi ok. Boot enable, rồi storage next advanced, không cần tag. Rồi ok, summary.
Nếu mà không có lỗi gì, có lỗi gì ở basic đây, quay lại coi coi. Confirm password must be 12 đến 123 characters, không, hình như là password hơi bị không có được phức tạp lắm. Đặt lại. Rồi ok, cho phép rồi. Rồi ok. Rồi xong rồi đó. Bây giờ chúng ta review lại ha. Review lại. Có còn gì nữa không? Cái máy ảo này nó sẽ chạy, nó sẽ tốn là 0,0960 đô la 1 giờ. Rồi chờ chút xíu luôn. Rồi chúng ta nhấn tạo máy ảo luôn. Và để tiết kiệm thời gian thì thực ra thì tạo một cái subnet kia thì nó cũng giống như là subnet này thôi. Bây giờ mình sẽ ra cái site Hà Nội để mình tạo máy ảo ở site Hà Nội nha. Rồi để mình tranh thủ thời gian. Virtual machine. Rồi tiếp tục một cái máy ảo ngoài Hà Nội. Home virtual machine, tạo một cái máy khác, tạo một cái máy ảo ngoài Hà Nội. Tiếp tục máy ảo ngoài Hà Nội thì mình cũng cho vậy luôn. Mình tiếp tục tạo một cái con máy ảo cho cái site Hà Nội đây. Mình đặt cũng password luôn, thông số. Ok, next. This thì không cần. Ok. Next. Networking thì mình sẽ chọn là network của Hà Nội nha. Rồi nó sẽ tự động nó điền vô mấy cái subnet của Hà Nội vân vân. Basic 3389 luôn. Rồi ok. Next. Management. Cái nào mà không bắt buộc thì chúng ta có thể tắt đi hoặc là để đi mặc định. Next. Advanced. Ok, chúng ta sẽ review lại nha. Ok. Rồi, validate path chúng ta sẽ tạo luôn. Rồi chúng ta sẽ chờ một xíu nha để coi con máy ảo. Máy ảo thành phố Hồ Chí Minh đã xong rồi. Bây giờ chúng ta chờ con máy ảo ở Hà Nội xong rồi chúng ta sẽ kết nối và ping thử hai cái site qua lại nha. Nếu mà ping không được thì chúng ta sẽ điều chỉnh cái phần firewall chút xíu nữa là cho phép ping là ok. Nó cũng giống như là ở trong mạng LAN chúng ta khi mà chúng ta ping không được thì chúng ta cũng phải nên tắt cái firewall ha. Hoặc là nếu chúng ta không tắt firewall chúng ta phải tạo policy. Ok, chúng ta test thì cứ tắt firewall cho nó nhanh. Chờ xíu. Ở đây chúng ta thấy có một cái máy ảo của Hồ Chí Minh đã xong rồi. Bây giờ chúng ta kết nối cái máy ảo vào máy ảo của thành phố Hồ Chí Minh trước nha, coi như thế nào. Connect. Ở đây chúng ta sẽ download cái file RDB nha. Open file. Connect. Chúng ta login bằng cái username password local của nó nha. Tên của nó là vm-hcm-vm01 không nhầm, vm admin. Rồi pass kết nối. Yes. Chúng ta đang đăng nhập vào cái máy ảo của Hồ Chí Minh nha. Windows chạy Windows 11 nha mọi người ơi. Tiếp tục chúng ta kiểm tra coi cái máy ảo của Hà Nội đã xong rồi. Ok, chúng ta cũng đăng nhập luôn. Chúng ta tiếp tục đăng nhập, download cái file remote.
open file. Rồi chúng ta cũng connect luôn. VM-h Hà Nội -01. Ok. Rồi ok, chúng ta đã vào được cái window, cái máy ở bên cái site HCM nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ mở command line lên nha. Chúng ta xem có ping được chưa. Nếu chưa ping được thì chúng ta sẽ xử lý tiếp cái phần firewall. Bút chưa xong, nó còn hơi chậm nha mọi người ơi. Chờ chút xíu, kiên nhẫn tí nha. Sau khi mà đã start hai cái máy ảo của hai site lên rồi á, thì mình đã mở command line lên ha. Mình sẽ kiểm tra lại cái phần IP config. Mình cần xem IP nó giờ là nhiêu nha. 192.168.4.84.4 nha mọi người. Còn bên đây thì là bao nhiêu đây? Ở đây là 10.84.1.4 nha. Hai cái lớp IP, hai site hoàn toàn khác nhau. Bây giờ mình sẽ đứng từ site ping qua site Hà Nội nha. 192.168.84.4 -t. Và ngược lại ping 10.84 đúng không? 84.1.4 -t luôn. Hiện giờ ping chưa được. Bây giờ mình sẽ vào firewall để mình tắt đi cái firewall thôi. Firewall protection đây. Chúng ta sẽ tắt cái firewall đi. Off đi. Off luôn. Off luôn. Rồi chúng ta đã tắt hết rồi. Chúng ta đã thấy cái reply nó đã lên rồi đúng không? Có nghĩa là ok hết rồi đó. Nhưng mà bên đây ping gì bên kia vẫn chưa được đúng không? Rồi chúng ta cũng thao tác giống như vậy luôn. Firewall. Tắt cái public network cho nó lẹ. Ok, bên kia nó cũng reply rồi đó, mọi người thấy chưa? Rất rõ ràng ha, rất rõ ràng. Và đến đây là mọi người đã thấy được cái cách hoạt động của hai cái VNet ở hai cái VLAN nó như thế nào rồi đúng không? Thì hy vọng là với cái bài lab này thì mọi người sẽ có một cái nhìn và một cái cách mà setup cơ bản nhất cho hai cái VNet ở trên Microsoft Azure. Thì mình xin kết thúc bài lab này ở đây. Nếu mà mọi người cảm thấy hay thì xin cho mình like cũng như là share và nhấn subscribe để một cái kênh của mình có thể là được nhiều người biết đến, và mình sẽ còn có nhiều cái clip hay hơn để chia sẻ cũng như là hướng dẫn mọi người về Microsoft Azure. Ok, xin chào, xin hẹn gặp lại mọi người nha.